Đế chế La Mã không vươn lên thống trị thế giới bằng những triết lý nhân từ hay những hiệp ước hòa bình. Họ nghiền nát mọi sự phản kháng bằng sắt, máu và một hệ thống bạo lực được tính toán đến mức hoàn hảo. Và trung tâm của cỗ máy xay thịt khổng lồ đó chính là những bách quản Centurion. Để được phong tước hiệu bách quản và khoác lên mình chiếc áo choàng đỏ quyền lực, một người lính phải sống sót qua ít nhất 15 năm trong những trận chiến đẫm máu nhất. Anh ta không chỉ là một chiến binh xuất chúng, mà phải là một kẻ máu lạnh tuyệt đối. Bách quản là những người cầm roi đôn đốc kỷ luật, là những người ra lệnh tàn sát, và là thanh gươm sắc bén nhất của hoàng đế Caesar. Đối với họ, sự nhân từ là biểu hiện của kẻ yếu, và kẻ yếu thì không có quyền tồn tại. Ngày hôm đó, tại tỉnh Judea, một vùng đất ngột ngạt, đầy rẫy sự nổi loạn, cuồng tín và những mưu đồ chính trị phức tạp, có một vị bách quản đang đứng khoanh tay dưới chân đồi Golgotha. Các ghi chép ngoại thư gọi ông bằng cái tên Longinus. Golgotha trong tiếng Aram có nghĩa là nơi sọ người. Cái tên này không chỉ miêu tả hình dáng ngọn đồi, mà còn là bản án tử hình dành cho bất cứ kẻ nào dám thách thức uy quyền của La Mã. Nhiệm vụ của Longinus hôm nay rất đơn giản và quen thuộc đến mức nhàm chán: giám sát một cuộc hành quyết, xử lý 2 tên cướp cạn và một gã thợ mộc đến từ Nazareth tên là Giêsu, kẻ bị giới tinh hoa Do Thái cáo buộc là mạo xưng vua người Do Thái. Longinus đứng đó, bàn tay chai sần đặt hờ lên chuôi thanh gươm Gladius. Đôi mắt ông ta vô hồn đối với một sĩ quan đã từng chứng kiến hàng ngàn cái chết, mùi máu tanh và những tiếng la hét của tử tù chỉ như một âm thanh nền của cuộc sống. Ông ta chờ đợi sự phản kháng. Ông ta chờ đợi những lời nguyền rủa rỉ máu. Nhưng vị bách quản dạng dày sương gió ấy không hề biết rằng buổi chiều tẻ nhạt này sẽ đánh sập toàn bộ thế giới quan đa thần giáo của ông, bẻ gãy mọi kiêu hãnh của đế chế La Mã trong ông và gắn chặt tên tuổi của ông vào một trong những bí ẩn vĩ đại nhất của nhân loại. Trước khi tiến lên đồi Golgotha, người tử tù đã phải đi qua cánh cửa của địa ngục. Longinus là người hiểu rõ nhất điều này, bởi chính đội lính của ông đã thực hiện hình phạt đánh đòn. Người La Mã sử dụng một loại vũ khí gọi là flagrum, một chiếc roi da có gắn những viên bi chì nặng và những mảnh xương cừu sắc nhọn. Mỗi lần vung roi, những móc xương sẽ cắm phập vào lưng nạn nhân, và khi giật mạnh lại, nó xé toạc từng mảng da thịt, làm lộ ra cả hệ thống cơ bắp, thậm chí là xương sườn. Rất nhiều tử tù đã chết vì sốc mất máu ngay từ giai đoạn này. Nhưng người đàn ông Giêsu vẫn sống sót, vác thanh gỗ nặng hàng chục kg, lê bước lên đỉnh đồi. Và rồi, bản án thập giá bắt đầu. Trong thế giới cổ đại, không có cái chết nào ô nhục, tàn nhẫn và được thiết kế tinh vi để kéo dài sự đau đớn hơn án thập giá. Triết gia La Mã Cicero từng gọi nó là cực hình tàn bạo và đáng ghê tởm nhất. Người ta không đóng đinh vào lòng bàn tay, vì thịt sẽ bị xé rách do trọng lượng cơ thể. Đinh sắt dài gần 20 cm được đóng xuyên qua cổ tay, trực tiếp nghiền nát dây thần kinh giữa, dây thần kinh cảm giác lớn nhất của bàn tay. Mỗi một cử động nhỏ sẽ truyền một luồng điện đau đớn, tột độ chạy thẳng lên não bộ. Nhưng đó chưa phải là nguyên nhân gây tử vong. Cái chết trên thập giá thực chất là một cái chết do ngạt thở từ từ. Trọng lượng cơ thể kéo trĩu buồng phổi, khiến nạn nhân có thể hít vào nhưng không thể thở ra. Để có được một ngụm không khí, người tử tù phải dùng đôi chân đã bị đóng đinh, đạp mạnh vào mảnh gỗ, đẩy toàn bộ cơ thể rách nát trượt lên trên thân thập giá xù xì. Cứ như vậy, hết lần này đến lần khác, cho đến khi họ kiệt sức hoàn toàn và chết ngạt. Đứng dưới chân thập giá, Longinus đã quá quen với diễn biến tâm lý của những kẻ sắp chết. Bản năng sinh tồn sẽ tước đi chút nhân tính cuối cùng của họ. Họ sẽ van xin thảm thiết, rồi khóc lóc, rồi chuyển sang chửi bới, nguyền rủa những người lính La Mã, nguyền rủa thần linh của họ và nguyền rủa chính sự tồn tại của họ. Nhưng người đàn ông bị đóng đinh ở giữa kia lại hoàn toàn khác đến mức khiến một cỗ máy chém giết vô cảm như Longinus phải bối rối nheo mắt lại. Xuyên suốt quá trình bị hành hạ tàn nhẫn, từ lúc bị lột trần, bị ép đội một vòng gai nhọn hoắt xuyên thủng hộp sọ, cho đến khi những chiếc đinh găm vào da thịt,
Người đàn ông tên Giê-xu đó không hề mở miệng oán trách nửa lời. Giữa tiếng gào thét của đám đông, giữa những lời phỉ báng cay độc của các thầy tế lễ Do Thái, và ngay trên đầu những người lính La Mã đang vô tâm đổ xúc xắc chia nhau mảnh áo của ngài, Longinus nghe thấy một âm thanh xé toạc mọi logic của chiến tranh. Đó là một lời thỉnh cầu thốt ra từ đôi môi khô nứt nẻ, rướm máu của người tử tù. Lạy cha, xin tha cho họ, vì họ không biết việc họ làm. Longinus khựng lại, bàn tay đang nắm trui gươm của ông bất giác buông lỏng. Trong tâm trí ông chỉ còn những âm thanh vang vọng: tha thứ cho những kẻ vừa tra tấn mình đến chết, tha thứ cho những kẻ đang chế giễu nỗi đau của mình. Đối với một quân nhân La Mã, khái niệm yêu thương kẻ thù là một sự sỉ nhục, một sự yếu hèn tận cùng. Nếu bạn bị tát, bạn phải rút gươm, chém đứt đầu kẻ đó. Đó là luật chơi của đế chế. Sức mạnh là chân lý, nhưng thứ sức mạnh mà Longinus đang đối diện lúc này hoàn toàn xa lạ. Nó không đến từ gươm giáo, khiên giáp hay những quân đoàn bộ binh. Nó đến từ một sự bình an siêu nhiên, một uy quyền tĩnh lặng lấn át hoàn toàn những kẻ đang rống lên như dã thú xung quanh. Vị bách quản nhận ra người đàn ông trên cây gỗ kia không phải là nạn nhân của hoàn cảnh. Ngài đang chủ động bước vào cái chết với một phong thái của bậc đế vương. Lớp giáp sắt vô hình bao bọc tâm hồn lạnh lẽo của Longinus trong suốt mấy chục năm qua bắt đầu rạn nứt. Và rồi, như để đáp lại những vết nứt trong tâm hồn vị sĩ quan, cả đất trời bắt đầu lên tiếng. Kinh Thánh và nhiều tài liệu lịch sử ghi lại rằng từ giờ thứ 6 đến giờ thứ 9, tức là từ giữa trưa cho đến 3 giờ chiều, một bóng tối dày đặc, rùng rợn bao trùm toàn bộ cõi đất. Đây không phải là một hiện tượng tự nhiên thông thường. Các sử gia ngoại giáo sống ở thế kỷ thứ nhất như Thales và Phlegon cũng đã ghi chép lại về một hiện tượng nhật thực kỳ lạ chưa từng có cùng với những trận động đất dữ dội xảy ra dưới thời hoàng đế Tiberius. Tuy nhiên, khoa học thiên văn hiện đại đã chứng minh nhật thực không thể xảy ra vào kỳ trăng rằm của lễ vượt qua, và nhật thực vĩnh viễn không thể kéo dài suốt 3 tiếng đồng hồ. Bóng tối đó là một sự can thiệp siêu nhiên. Không khí trên đồi Golgotha trở nên ngột ngạt, lạnh lẽo. Những người lính La Mã thuộc quyền chỉ huy của Longinus, những cựu binh từng đối mặt với hàng vạn quân thù mà không chớp mắt, giờ đây bắt đầu run rẩy. Trong tín ngưỡng đa thần của La Mã, những dị tượng thiên nhiên là dấu hiệu rõ ràng nhất cho cơn thịnh nộ của các vị thần. Đám đông từng hả hê chế giễu ban sáng, nay vỡ mộng, đấm ngực tháo chạy về thành phố trong sự kinh hoàng tột độ. Chỉ còn lại Longinus và đội lính đứng chôn chân tại chỗ. Đúng 3 giờ chiều, từ trên cây thập giá, một tiếng kêu lớn vang vọng, xé toạc màn đêm giữa ban ngày. Mọi sự đã hoàn tất. Người đàn ông gục đầu xuống, trút hơi thở cuối cùng. Ngay khoảnh khắc đó, mặt đất dưới chân họ rung chuyển dữ dội. Sự kiện vĩ đại nhất của lịch sử nhân loại vừa hoàn tất. Và Longinus, người chỉ huy quân đội ngoại đạo, đang đứng ngay tại trung tâm của cơn chấn động đó. Luật pháp Do Thái yêu cầu xác tử tù không được để trên thập giá qua đêm, đặc biệt là khi ngày lễ Sa-bát đang đến gần. Giải pháp của chính quyền La Mã vô cùng thực dụng. Họ dùng những cây chùy sắt đập gãy ống chân tử tù, một nghi thức gọi là crurifragium. Khi ống chân bị gãy, tử tù không thể dùng chân đẩy người lên để thở, dẫn đến ngạt thở và chết chỉ trong vài phút. Nhưng khi bước đến gần vị thợ mộc Nazareth, Longinus nhận ra ngài đã tắt thở. Lời tiên tri cổ đại đã ứng nghiệm, không một khúc xương nào của ngài bị đánh gãy. Để chắc chắn xác minh cái chết theo đúng quy chuẩn quân đội, vị bách quản đã tự tay thực hiện một hành động cuối cùng. Bằng kinh nghiệm của một chiến binh am hiểu nội tạng con người, ông dùng mũi giáo đâm thẳng vào mạn sườn phải, xuyên qua lồng ngực, đâm thủng màng tim. Và một hiện tượng kỳ lạ đã xảy ra, không chỉ có máu đỏ, mà một dòng dung dịch trong suốt như nước cũng trào ra từ vết thương. Các bác sĩ pháp y và nhà tim mạch học hiện đại giải thích, đây là hiện tượng tràn dịch màng ngoài tim, pericardial effusion và màng phổi. Khi một người phải chịu đựng những cơn đau buồn, căng thẳng và áp lực tột độ, chất lỏng sẽ tích tụ quanh tim, khiến trái tim theo đúng nghĩa đen
là bị vỡ nát. Nhưng với Longinus lúc đó, khoa học không có ý nghĩa gì cả. Khi dòng máu và nước đổ xuống, gột rửa đôi bàn tay nhuốm đầy tội ác của ông, vũ trụ quan của La Mã trong ông hoàn toàn sụp đổ. Cây giáo biểu tượng quyền lực tuột khỏi tay ông, rơi loảng xoảng xuống nền đá. Viên bách quản khét tiếng tàn bạo quỳ sụp xuống vũng bùn lầy. Xuyên qua lớp bụi đất và mồ hôi, ông ngước nhìn lên thân xác bất động và thốt ra một lời thú nhận làm đảo lộn toàn bộ trật tự thế giới. Quả thật, người này là con Thiên Chúa. Hãy dừng lại một giây để hiểu sự điên rồ của câu nói này. Dưới thời đế chế La Mã, việc tôn xưng bất kỳ ai là con của thần linh ngoại trừ hoàng đế Caesar là trọng tội khi quân phản quốc. Hình phạt là cái chết đau đớn nhất. Thế nhưng, khoảnh khắc ấy, Longinus đã vứt bỏ mạng sống, vứt bỏ vinh quang binh nghiệp, vứt bỏ toàn bộ hệ tư tưởng đa thần giáo của đế chế, chỉ để công nhận chân lý nơi một người tử tù bị đóng đinh. Kinh Thánh chính thống khép lại câu chuyện của vị bách quản ở khoảnh khắc quỳ gối đầy kinh điển đó. Nhưng những tài liệu lịch sử ngoại thư và các truyền thuyết cổ xưa thì không để ông chìm vào quên lãng. Cuộc đời thực sự của Longinus bây giờ mới bắt đầu. Trong các ghi chép của phúc âm Nicodemus, người ta kể rằng Longinus vốn mắc một căn bệnh đục thủy tinh thể, khiến thị lực của ông ngày càng suy giảm nghiêm trọng. Nhưng khi dòng máu và nước từ mạn sườn Chúa bắn vào mắt ông, một phép màu đã xảy ra. Đôi mắt ông sáng lại hoàn toàn. Và lẽ dĩ nhiên, sự mù lòa trong tâm hồn ông cũng được chữa lành vĩnh viễn. Sự biến đổi của viên sĩ quan diễn ra triệt để đến mức khó tin. Ông lột bỏ chiếc áo choàng đỏ tía, vứt bỏ áo giáp, từ chối mức lương hưu khổng lồ, đào ngũ khỏi quân đội La Mã và tìm đến các môn đồ của Chúa. Từ một cỗ máy chém giết, Longinus trở thành một ẩn sĩ truyền giáo tại vùng đất Cappadocia xa xôi. Tầm ảnh hưởng của ông lớn đến mức chính quyền La Mã tức giận, phái quân đội đến tận nơi truy bắt. Khi bị đưa ra tòa xét xử, tổng trấn La Mã ép ông phải dâng hương tế thần theo luật pháp. Ông đã dứt khoát từ chối. Lịch sử ghi lại rằng người cựu sĩ quan kiên cường ấy đã bị bẻ gãy răng, cắt đứt lưỡi và cuối cùng bị chặt đầu, trở thành một trong những người tử đạo vĩ đại đầu tiên. Nhưng di sản lớn nhất mà ông vô tình để lại cho thế giới lại chính là hung khí ông từng sử dụng, cây giáo đâm thủng mạn sườn Chúa. Lịch sử gọi nó là mũi giáo định mệnh, Spear of Destiny, hay thánh giáo, Holy Lance. Hàng ngàn năm qua, nhân loại đồn đại rằng bất cứ vị vua nào nắm giữ mũi giáo này sẽ nắm giữ quyền lực thống trị cả thế giới. Nhưng nếu đánh mất nó, cái chết sẽ ập đến ngay lập tức. Từ Constantine Đại Đế, Charlie Magny vĩ đại cho đến cuộc săn lùng điên cuồng của Adolf Hitler trong Thế chiến thứ hai, tất cả đều khao khát sở hữu món thánh tích rớm máu của Longinus. Nhưng đó lại là một chương đầy bí ẩn khác mà chúng ta sẽ cùng giải mã trong tương lai. Dù bạn nhìn nhận sự kiện này dưới lăng kính của đức tin tôn giáo hay chỉ đơn thuần là sự phân tích logic về tâm lý học hành vi, Longinus vẫn là một biểu tượng kinh điển của sự biến đổi, một con người đại diện cho quyền lực tối thượng của thế gian, nhúng chàm trong bạo lực tột đỉnh, cuối cùng lại bị đánh gục và khuất phục hoàn toàn bởi một tình yêu thương câm lặng. Bạn nghĩ sao về cuộc đời của Longinus? Sự thay đổi của ông là một phép màu siêu nhiên, hay đơn giản là sự thức tỉnh lương tri của một con người đã quá mệt mỏi với sự tàn ác? Và bạn có muốn chúng tôi làm phần tiếp theo, giải mã toàn bộ bí ẩn về mũi giáo định mệnh và sự can thiệp của Hitler không? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Nếu bạn thấy video này cuốn hút, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để cùng chúng tôi giải mã những bí ẩn lớn nhất của lịch sử nhân loại. Xin chào và hẹn gặp lại.